Chào mừng các bạn đến với MA Talk Hub mùa 5. Tôi là Phi Long, Head of Retail Marketing của P&J, công ty vườn bạc đá quý Phú Nhuận. Tôi là một người có đam mê đặc biệt với ngành bán lẻ. Trong bán lẻ nói riêng và có hoạt động marketing của các cái nhãn hàng nói chung thì việc sử dụng người ảnh hưởng influencer trong marketing không phải là một điều mới. Tuy nhiên trong bối cảnh mới, câu chuyện của công nghệ, câu chuyện của dữ liệu thì ngày hôm nay chúng tôi mời đến trường quay của chúng ta anh Vĩnh Nguyễn, Head of Commerce Solution của Anymile để chúng ta cùng nhau trao đổi về chủ đề ngày hôm nay. Xin mời anh có thể giới thiệu về anh. Dạ, cảm ơn anh Long. Thì cũng rất là cảm ơn chương trình đã cho cơ hội Vĩnh có thể xuất hiện ở đây để có thể là cùng chia sẻ một số cái cập nhật mới về cái ngành influencer marketing trong thời đại mới. Thì hiện tại Vĩnh đang là Head of Commerce Solution tại Anymile, là một trong những agency chuyên về giải pháp dành cho influencer marketing tại thị trường Việt Nam. Cái điều đầu tiên mà Long nghĩ Long sẽ, và tất cả các bạn ở đây cũng đều quan tâm đến câu chuyện là có một cái định nghĩa nào về câu chuyện influencer marketing trong cái bối cảnh mới, trong cái thời đại mới này, về mặt quan điểm của anh? Em nghĩ là cái câu hỏi này nó rất là hay để bắt đầu cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Tại vì thật sự là cái ngành influencer nó riêng hoặc là cái ngành marketing nói chung của mình á, nó luôn vận động và phát triển. Cho nên cái khái niệm của ngày hôm nay nó chưa chắc đúng với ngày hôm qua. Thì từ cái góc độ làm việc của em thì em nghĩ là em có thể chia sẻ một phần về cái sự phát triển của cái hệ thống khái niệm này. Thì theo em là influencer marketing á, hiện tại mình đã trải qua nó có 3 cái đợt thay đổi. Ngay từ hồi xưa khi mà mới sơ khai tại influencer marketing tại Việt Nam á, thì mình thường quen thuộc khi mà mình sử dụng người nổi tiếng hoặc là những cái bạn celebrity để có thể giúp brand tạo ra được một cái độ phủ lớn về awareness. Đó là đợt đầu tiên. Tuy nhiên khi mà mình sử dụng là celebrity hoặc là những cái là mega tier á, thì có một cái vấn đề khó khăn là trong câu chuyện mình có thể truyền tải cái thông điệp của brand mình trong một cái cách đa dạng và nó authenticity nhất đến cho người dùng. Thì chính vì vậy, và đặc biệt là nó hơi khó đo lường về cái hiệu quả tác động lên trên cái business impact của mình. Thì chính vì vậy sau đó có một cái đợt sóng thứ hai của ngành influencer marketing. Lúc đó mình thấy có một sự trỗi dậy của một cái tệp là của macro. Lúc này những cái bạn macro hoặc là những cái bạn micro up tier á, bạn bắt đầu tham gia vô thì bạn có thể kể cái câu chuyện của brand và bạn có thể kể cái câu chuyện của product nó theo cái góc nhìn riêng của các bạn một cách chân thật hơn và giúp cho lan tỏa đến những cái cộng đồng niche market hơn. Và đồng thời tuy nhiên nó vẫn có một cái hạn chế, đó là tuy câu chuyện nó đã được customize nhưng mà cái business impact thì thực ra nó vẫn chưa có được đo lường một cách chính xác. Thì chính vì vậy em nghĩ là đến cái đợt thời điểm hiện tại, với sự hỗ trợ phát triển của các sàn thương mại điện tử, và đặc biệt là trong đó mình thấy có những cái marketplace Shopee, Lazada hoặc là sàn TikTok Shop hiện giờ đã lên, thì nó dẫn đến một cái yêu cầu từ thị trường, dẫn đến influencer marketing cũng phải thay đổi. Thì chính vì vậy hiện nay mình thấy có một cái làn sóng mới của micro, low tier và nano đang trỗi dậy, và các bạn có thể deliver được một cái chiến dịch influencer marketing mà có đo lường hiệu quả impact lên business một cách rõ ràng. Thì em nghĩ đây là 3 cái làn sóng xu hướng của influencer marketing mà tất cả marketer mình có thể nhìn nhận và có thể cân nhắc để sử dụng cho cái chiến dịch của mình. Ở cái làn sóng thứ ba, anh vừa mới chia sẻ về influencer marketing với câu chuyện của sự phát triển của digital commerce, thì anh có vẽ sâu hơn về câu chuyện là bên trong đó có, trong những làn sóng lớn đó, có những làn sóng con gì đã thay đổi bên trong đó hay không? Em nghĩ là ở làn sóng thứ nhất hoặc làn sóng thứ hai thì tất cả các như anh Long hoặc các bạn marketer ở đây thì cũng đã vận dụng rất là nhuần nhuyễn trong các cái chiến dịch quá khứ. Thì em chỉ mạn phép là sharing một số cái xu hướng của cái làn sóng thứ ba. Thì như em chia sẻ, khi làn sóng thứ ba, cái key objective ở đây là làm sao mình có thể tạo ra một cái kênh để tạo thêm doanh thu và tăng trưởng cái business impact của nhãn hàng. Chính vì vậy á, đây là một số cái bullet point mà mình cân nhắc khi mà mình muốn sử dụng cái làn sóng thứ ba. Đó là thứ nhất, mình sẽ đánh giá và sử dụng đúng vai trò của cái tier của micro influencer và nano. Tại vì đây chính là cái tầng lớp mà có thể kể cái câu chuyện của brand chân thật nhất và có thể khiến cho cái mình có thể tạo ra một cái shortcut từ brand cho đến người dùng cuối. Cái thứ hai nữa là khi mình sử dụng các bạn micro và nano á, thì mình cũng sẽ bắt đầu cân nhắc đến câu chuyện là mình cần phải đi với các bạn một cái long term partnership. Lý do thật ra mình cũng rất là dễ hiểu, tại vì các bạn là những cái bạn long tail, là những cái bạn ở tương đối nhỏ trên thị trường, cho nên khi làm việc với brand, đặc biệt là những cái brand lớn mà cần phải đảm bảo về brand safety, thì mình nên xác định long term partnership để các bạn hiểu được cái brand image, brand message và các bạn có thể deliver được thông điệp của mình một cách balance giữa cái chuyện là chính xác lẫn nó chân thật. Cái thứ ba nữa là mình phải rất là tôn trọng về cái câu chuyện là creative của các bạn. Creative của các bạn khi mà mình không đến cái layer này, mình muốn xác định về cái tính chân thật
và cái tính hiệu quả. Và cái xu hướng thứ tư là em thấy là các bạn micro và nano mà để có thể deliver được business impact á, thì bây giờ mình phải bắt đầu nói đến cái câu chuyện là mình phải trackable được cái metric của các bạn. Thì trong đó là mình sẽ có những cái shoppable format để kết hợp với nội dung của các bạn để có thể tạo ra được, mình nói nôm na đó là mình tạo ra đơn hoặc là chốt hàng. Và một cái xu hướng cuối cùng mà em nghĩ là chúng ta không có thể nào bỏ lỡ được, đó là ngày nay chúng ta đang nói rất nhiều về AI và kết hợp cùng với lại cái sự phân tích của data. Thì bây giờ mình sẽ không có coi influencer chỉ là một cái kênh chỉ là về nghệ thuật hoặc là những cái content mà nó đẹp đẽ nữa, mà mình phải kết hợp với cái sự chính xác của AI và data, phân tích của data như em nói, để có thể mình tạo ra những cái business impact. Thì như vậy là nghĩa là tụ chung lại tất cả các cái xu hướng hiện tại của làn sóng influencer thứ ba á, nó cho phép ra mắt một cái cách vận dụng mới của influencer trong chuyện là driving business. Và bây giờ thì mình đã có thể tự tin được là influencer marketing cũng có thể đóng góp vào câu chuyện là tăng trưởng về doanh số, ra các kết quả về kinh doanh, và mình có thể có những cái cách đo lường khác. Bên cạnh những cái branding KPI, bây giờ mình đã có những cái tỷ lệ chuyển đổi mình có thể đi với các bạn, như là có về conversion hoặc là về order generated. Như vậy thì với những chia sẻ của anh thì Long nhìn thấy được rất là nhiều cái mặt tích cực cho câu chuyện là mình nhìn thấy câu chuyện impact, câu chuyện doanh số với nhãn hàng. Như vậy thì với kinh nghiệm của anh đã làm việc với rất là nhiều cái thương hiệu và nhãn hàng rồi, thì khi mà doanh nghiệp làm việc với các influencer thì chúng ta thường hay có những tạm gọi đó là những cái bẫy, hay có những cái lời nguyền mặt bên kia của câu chuyện. Về mặt khi mà câu chuyện chúng ta có impact, câu chuyện doanh số, thì chúng ta có những cái bẫy hay lời nguyền gì mà chúng ta cần chú ý không? Dạ, em nghĩ là bởi vì influencer marketing thay đổi khá là nhanh, thay đổi cùng theo công nghệ luôn. Cho nên là trong quá trình làm việc thì có thể các marketer như chúng ta có thể hơi loay hoay trong những câu chuyện sau. Thứ nhất, đó là bởi vì các bạn thay đổi quá nhanh, cái role của các bạn cũng như cái hiệu quả tác động trong một cái chiến dịch. Cho nên nhiều khi chúng ta dẫn đến cái loay hoay thứ nhất là trong chuyện là chúng ta đã xác nhận cái objective của chiến dịch nó chưa rõ ràng khi sử dụng influencer. Mình chưa biết được mình nên đặt để các bạn influencer đó trong cái vai trò nào, try branding, hay là mình muốn tăng về product trial, hay là mình muốn đẩy mạnh cho cái phần phiếu cuối là ra được cái chốt đơn. Cái thứ hai là nó đi theo cái phần là mình chưa có xác định được cái objective đó, thì nó có thể dẫn đến câu chuyện là một là mình quá tự tin vào trong câu chuyện sử dụng influencer, hai là có thể là mình đánh giá quá thấp cái vai trò của các bạn influencer. Tự tin đó là khi mà mình nghĩ là một bạn influencer có thể là tạo ra một cái shortcut mà mình có thể bỏ qua tất cả các cái funnel cần thiết của marketing, đi thẳng đến phiếu cuối. Nhưng mà thật ra một con én thì không có làm nên mùa xuân được. Influencer thì vẫn là một cái marketing funnel mà mình cần phải cân nhắc đến cả awareness, consideration cho đến conversion, và mình đặt để đúng với lại cái trọng tâm và cái objective của nhãn hàng. Cái phần thứ ba nữa thì em cũng muốn highlight, đó là các marketer thường mình hơi áp đặt cái chủ quan của mình vô trong câu chuyện sáng tạo. Tại vì một cái câu em phải chia sẻ thật, đó là nếu như mình đã sử dụng influencer marketing thì mình nên tôn trọng cái sự sáng tạo và cái tính chân thật content của các bạn. Còn nếu như mà mình đưa ra một kịch bản có sẵn để đi với kể cả câu chuyện là rất nhiều bạn influencer, thì lúc đó cái tác động phát huy nó sẽ không có cái hiệu quả được. Và cái cuối cùng em nghĩ đó là một trong những cái lớn nhất trong câu chuyện là sử dụng chưa hiệu quả influencer, đó là mình không xác định được một cái gọi là cái KPI set của influencer. Các bạn nên deliver bên cạnh cái gọi là mandatory KPI, thì đâu là cái secondary KPI. Thì tất cả những cái point số 2, số 3, số 4 thực ra nó chỉ là cái phái sinh của cái yếu tố đầu tiên, đó là mình chưa xác định được cái objective của influencer marketing trong cái full funnel marketing của mình. Thì cái lời khuyên ở đây em nghĩ là again mình nên nhìn lại cái định nghĩa, cái vai trò của influencer marketing, và mình xác định rất rõ từ ban đầu. Thì sau đó từng cái phần mà deployment đó, nó sẽ tự động nó fall under vô cái chiến dịch của mình một cách hiệu quả. Trong influencer marketing thì có những cái thuật ngữ liên quan đến câu chuyện của KOL, KOC. Thì ngày hôm nay Long thấy được có một cái term mới, một cái thuật ngữ mới nói về câu chuyện SOL hoặc là ESOL, là những cái bạn mà selling opinion leader hoặc là selling opinion leader, tùy theo câu chuyện là cái môi trường là câu chuyện e-commerce hay câu chuyện của offline. Thì anh có thể chia sẻ sâu hơn về câu chuyện với cái thuật ngữ mới khi có sự dịch chuyển về influencer marketing không? Vĩnh tin là gần đây các marketer cũng bắt đầu tay cái thuật ngữ là ESO, mình gọi nôm na là ESO, tức là anh Long cũng đã nói cái full định nghĩa của nó, tức là e-selling opinion leader.
đang được sử dụng không chỉ bởi các cái marketer mà đang thấy bản thân các bạn KOC, các bạn cũng đang sharing rất nhiều trên cả Facebook lẫn TikTok. Vậy thì e-selling opinion leader là gì? E-selling opinion leader ở đây là tất cả những cái bạn micro, nano influencer, content creator hoặc là cả những cái bạn mà KOC trên thị trường, những cái người mà có thể tận dụng cái chuyên môn của mình. Cái chuyên môn ở đây em muốn nhấn mạnh là chuyên môn ở đây cả về mặt content lẫn chuyên môn ở đây là về cái tệp follower của các bạn, một cái niche market của các bạn để các bạn có thể bán được hàng. Dạ. Thì mọi người có thể hỏi về cái sự khác biệt của ISO so với các bạn KOL, KOC bán hàng là cái gì? Thì có một cái phần mà em nghĩ nói một cách nôm na cho dễ hiểu, đó là KOL, KOC hoặc là thậm chí các bạn mega hoặc celeb, họ sẽ sử dụng cái sự nổi tiếng, cái khả năng ảnh hưởng của mình để bán những cái mặt hàng dựa theo nhu cầu có sẵn. Nhưng mà ISO thì các bạn có thể làm một bước xa hơn, đó là các bạn có thể tạo ra cái nhu cầu cho thị trường. Một cái ví dụ rất là đơn giản đó là em thấy thường xuyên em mua những cái mặt hàng mà em không có nhu cầu trên TikTok Shop. Thông qua chuyện em coi những cái content review về những cái đồ gia dụng trong nhà hoặc là những cái món ăn vặt buổi tối rất thường xuyên, thì các bạn ISO đây là những cái bạn mà đứng từ góc độ của người dùng cuối, chia sẻ cái cách sử dụng của một cái sản phẩm. Added value của các bạn ở đây là một cái authenticity review để khiến cho mình cảm thấy cái này nó relevant và mình cần để các bạn chốt. Và ISO dưới góc nhìn của marketer á, các bạn có thể đi qua full phễu của marketing, không chỉ dừng lại ở driving brand awareness mà các bạn có thể đi những phễu cuối. Làm cách nào để làm được? Bởi vì các bạn dựa vào câu chuyện đánh giá performance của các bạn trên từng phễu, thay vì mình chỉ nhìn các bạn thông qua số lượng view, số lượng comment. Thì bây giờ với sự kết hợp của, như em nói, các sàn thương mại điện tử và các cái công cụ tracking rất chính xác và của cả cực AI, mình có thể đánh giá dựa vào cái performance như là click, về cái chuyện là conversion, về các chỉ tiêu như action trên sàn như là add to cart hoặc là purchase. Từ đó thì mình có thể upgrade cái bảng ISO này trở thành một cái funnel mới, full capacity trong câu chuyện giúp brand mở ra một cái kênh để tiếp cận đến người dùng cuối và bán được hàng trực tiếp. Như chia sẻ của anh lúc nãy thì anh có nói câu chuyện là influencer marketing trong thời đại mới có sự hỗ trợ của data, của dữ liệu, của công nghệ. Như vậy thì nếu chúng ta dung hợp lại các cái vũ khí marketing influencer truyền thống cộng với sự kết hợp công nghệ của dữ liệu, thì ngày hôm nay chúng ta có vũ khí marketing gì mới không? Dạ, em nghĩ là điều rất vui với marketer của mình hiện giờ là cuối cùng mình cũng đã có một cái nơi để mình đánh giá được cái hiệu quả của creative của mình, của cái content của mình có đúng đắn hay không. Thực ra 10 năm trước em nghĩ là anh em mình cũng đã nói đến câu chuyện là marketing đến cuối ngày á, là mình nói cái gì, nói với ai, nói ở đâu, ai cũng hiểu. Nhưng cái vấn đề là nền tảng công nghệ và cái công cụ lúc đó nhiều khi chưa cho phép là mình chỉ xác định được là mình nói cái channel là nói với ai và nói cái gì thôi. Nhưng mình chưa biết được cái câu chuyện đó nó dẫn đến cái hành động gì. Nhưng bây giờ với câu chuyện giống như anh Long vừa đề cập là mình có data tracking, mình có các sàn cho mình track đến phiếu cuối luôn. Và có sự hỗ trợ. Em nhớ cái câu chứ anh Long có nói là bây giờ cái nút mua hàng nó không còn dính với cái website nữa, mà nó đi đến bất cứ nơi đâu. Nhờ cái nút mua hàng nó đi đến bất cứ nơi đâu thì mình xác định được đâu là cái nơi mình có thể bán được hàng. Cho nên tụ chung lại thì công nghệ kết hợp với là influencer marketing của cái làn sóng thứ ba, nó cho mình một cái công cụ, một cái giải pháp để mình triển khai được cái growth strategy của mình trong một cách nó hiệu quả hơn và đo đếm một cách chính xác hơn. Nãy giờ mình nói nhiều về câu chuyện của thuật ngữ, định nghĩa, rồi sự phối kết giữa các cái phương thức marketing với nhau rồi, thì bây giờ nếu mà chúng ta nói những vấn đề liên quan đến chuyện thực chiến hơn đi, thì có một cái chiến dịch nào mà anh với Anime mà đã cùng làm với các nhãn hàng hay các thương hiệu nào mà chúng ta nói phải tạm gọi là thành công trong câu chuyện sử dụng influencer marketing? Nói về cái chiến dịch mà sử dụng influencer marketing ở làn sóng thứ ba á, thì thật ra em và công ty cũng có một vài cái cơ hội để làm việc và trải nghiệm. Tuy nhiên trong đó có một cái chiến dịch mà em nghĩ nó phản ánh, thể hiện tương đối đầy đủ tất cả các chia sẻ vừa rồi á. Đó là cái chiến dịch mà tụi em làm cho launching của Starbucks at Home, một cái sub brand của nhà Nestle. Thì cái chiến dịch này á, thứ nhất nó là mình xác định rất rõ trọng tâm luôn ngay từ đầu, tại vì đây là một cái launching product và không có phải dễ bán. Tại vì mọi người biết, mọi người có hành vi đi ra quán cà phê để check-in ở đó, để hưởng thụ cái không khí ở đó. Ít khi nào mà người ta mua một cái gói cà phê pha sẵn về nhà và với chi phí cao.
cao khoảng gấp 5 lần so với giá trung bình của các loại cà phê pha sẵn trên thị trường. Thì cái vai trò của influencer marketing ở đây tụi em xác định luôn đây là một cái chiến dịch so-called, làm sao vừa có bán được một cái cách tiêu dùng mới, đồng thời là cái để đánh giá KPI đó chính là số đơn và số GMV. Thì tụi em deploy bằng cách là kết hợp giữa cái mega và micro tier để building về branding, nhưng mà đồng thời tụi em áp dụng micro và nano ở phía dưới, tạo rất nhiều content. Tại như biết hiện giờ các bạn trẻ sẽ bị ảnh hưởng bởi hiệu ứng FOMO. Đồng thời mỗi người 10 người chăm ý mà, một cái nội dung không thể nào mà win được các bạn hết. Cho nên với sự hợp tác của tất cả cái lớp mà micro và nano, tụi em có thể tạo ra được rất nhiều cái angle trong chuyện sử dụng, từ lifestyle đến cả mix and match cho đến cả những cái cách dùng mới. Thì sau đó cái chiến dịch này tụi em deploy trên across cái marketplace, các cái sàn thương mại điện tử luôn. Nó bao gồm có cả brand.com, tụi em tạo ra một cái website riêng để hứng cái chiến dịch này và để đo đếm. Đồng thời tụi em vẫn có cái presence ở trên là TikTok Shop, mình không thể bỏ qua cái kênh đó. Thì hiệu quả nôm na của chiến dịch này đó là sau 6 tháng tụi em đạt được ROAS là hơn 2 chấm, bán được hơn là 2.000 đơn và doanh thu đem về là 900 triệu. Thì em nghĩ là đối với một cái sản phẩm mà FMCG và tương đối khó để có thể enter vào market, mà mình có thể deploy thành công với lại micro và nano thôi, nhất là giá cao hơn nữa, đúng không? Dạ, nhất là giá cao hơn nữa. Thì đây cũng là một cái để mình có thể quan sát. Và một điều thú vị về mặt là media perspective, trong quá trình vận hành tụi em improve trong câu chuyện là tăng giá trị đơn hàng. Ban đầu chỉ bán được 300.000 một đơn thôi, nhưng sau đó tụi em có thể bán được 500.000. Thứ hai là tụi em giảm được cost per order. Thứ ba là một cái điểm thú vị là trong hồi nãy em có mention đến câu chuyện là đi với các bạn influencer trong làn sóng thứ ba á, mình sẽ quan tâm đến long term partnership. Thì trong cái chiến dịch này sau 1 tháng tụi em unblock ra khả năng bán hàng của một số bạn nano, một số bạn food blogger chưa bao giờ bán hàng. Các bạn cũng không nghĩ các bạn có thể bán được hàng, nhưng sau đó các bạn có thể bán được nhờ sự hỗ trợ của media và một số cái exclusive merchandise. Thì sau đó các bạn tự tin tham gia vào những cái chiến dịch khác và bán thành công không chỉ đối với cái ngân hàng FMCG, mà các bạn lớn sân qua bán luôn các cái mặt hàng của công nghệ hoặc là beauty cosmetic thành công. Thì em nghĩ đây là một cái tín hiệu rất khả quan cho marketer của mình trong câu chuyện tin tưởng vào cái ISO này, nó có thể hỗ trợ cho mình phát triển về long term. Đó là một số cái chia sẻ ngắn mà em thấy mình có thể rút ra từ một cái chiến dịch triển khai so-called launch sản phẩm mới như vậy. Và như vậy Long nhìn thấy mối quan hệ là mối quan hệ win-win partnership, để hiện cả đúng. nhãn hàng hay cả influencer cũng đều có thể win được cái điều mà mình mong muốn hướng đến trong câu chuyện của tương lai. Một câu cuối nữa thôi, nếu mà được chia sẻ với lại các bạn marketer của MMA một câu duy nhất trong quá trình mà làm việc làm nghề marketing thì anh Vĩnh có chia sẻ gì không? Dạ, ở đây thì em sẽ xin 2 câu. Một câu quote mà em thích nhất của Philip Kotler, đó là nôm na, đó là marketing là một cái cuộc chiến không bao giờ có điểm dừng, tại vì mỗi ngày đều phát triển. Còn cái câu số 2 là follow theo cái câu trên, thì như mọi người thấy influencer marketing bây giờ đã bước vào một cái giai đoạn thứ 3, nơi mà mình có thể driving được business impact. Thì các marketer ơi, mọi người có ready để bước vào cái làn sóng mới để tận dụng cái hiệu quả này hay là chưa? Hay là mình sẽ là người follow theo cái xu hướng này và chỉ follow theo các cái case study thôi, hãy là người tạo ra case study. Như vậy thì cảm ơn hôm nay anh Vĩnh đã tham gia buổi chia sẻ với MMA Talk Hub mùa 5 ha. Anh đã có những chia sẻ rất thú vị về câu chuyện của influencer marketing và nhãn hàng với nhau. Rồi, xin cảm ơn anh rất là nhiều. Dạ, thì em cũng rất là cảm ơn anh Long đã là host buổi nói chuyện ngày hôm nay, và đồng thời cũng cảm ơn chương trình MMA Talk Hub đã tạo điều kiện cho Vĩnh có thể ở đây để có một vài cái chia sẻ ngắn đối với tất cả các bạn marketer về xu hướng mới của influencer marketing.